Tài liệu quốc phòng tối mật của Anh được tìm thấy ướt sũng ở trạm xe buýt. Những điệp viên 007 hết thời, Nga mỉa mai vụ thất lạc tài liệu của Anh. Nhật Bản tố cáo nhóm tàu hải cảnh Trung Quốc lại áp sát Senkaku. Chuyên gia nói 143 vụ phát hiện UFO vượt xa tầm hiểu biết của nhân loại. Thêm một virus gây bệnh chết người được tìm thấy trên loài dơi ở Ấn Độ. Nguy cơ tử vong lên đến 75%. Mỹ, người đàn ông nén đau bơi vào bờ khi bị cá mập trắng tấn công. 16 cuộc gọi ám ảnh từ tòa nhà sụp đổ ở bang Florida. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Tài liệu mật của Bộ Quốc phòng Anh chứa thông tin chi tiết về vụ chạm trán giữa chiến hạm nước này với lực lượng hải quân của Nga ở Biển Đen, vừa bất ngờ được tìm thấy tại một trạm xe buýt miền Nam nước Anh, theo đài BBC đưa tin hôm 27 tháng 6. BBC nói thêm, tài liệu có khoảng 50 trang, ướt sũng nước, nằm phía sau một trạm xe buýt hạt Kent vào sáng sớm thứ Ba. Nó được tìm thấy bởi một công chức giấu tên. Bộ Quốc phòng Anh cho biết đã biết về sự cố tài liệu an ninh nhạy cảm được một công chức nhà nước tìm thấy. Hiện bộ này nói đang điều tra về sự cố đặc biệt nghiêm trọng. Theo BBC, tài liệu bị rò rỉ bao gồm email và bài trình chiếu PowerPoint liên quan đến tàu khu trục Defender. Chiến hạm vào tuần trước đã đi qua vùng biển ngoài khơi bán đảo Crimea tranh chấp. Nga hôm 23 tháng 6 khẳng định đã bắn cảnh cáo và thả bom trên đường đi của tàu chiến Anh. Trong khi đó, Anh nhất quyết bác bỏ thông tin này, nói rằng phát đạn được bắn ra nằm trong một cuộc diễn tập của Nga, cũng như không hề chứng kiến quả bom nào. BBC cho rằng tài liệu mật cho thấy phía Anh đã lường trước những phản ứng gay gắt của Điện Kremlin khi cử tàu chiến đi qua vùng biển sụp sôi. Ngay sau Anh báo cáo việc lạc mất và tìm thấy tài liệu an ninh quốc phòng, phía Nga đã lên tiếng bình luận. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova ngầm ý rằng việc tài liệu mật bất ngờ xuất hiện có thể cho thấy đây là sự dàn dựng mờ ám nhằm đánh lạc hướng. Moscow cho rằng London đang chứng minh rằng họ đang có nhiều hành động khiêu khích được che đậy bằng những lời dối trá và có thể thấy điệp viên 007 đã không còn sắc sảo chuyên nghiệp như xưa. Phát ngôn viên Maria cho rằng Anh nên chú ý quan sát các trạm xe buýt nhiều hơn. Nếu tài liệu mật dễ dàng tìm thấy ở trạm xe buýt, thì London cũng nên bớt ám ảnh với nỗi sợ cố hữu với Moscow. Hãy tránh cáo buộc các nhóm tin tặc tinh vi từ Nga, xâm phạm vào hệ thống bảo mật của Anh. Bây giờ tôi xin hỏi Quốc hội Anh, ai mà cần đến những tin tặc Nga khi mà chúng ta có thể tìm được tài liệu mật ở các trạm xe buýt rồi? Trích lời bà Maria mỉa mai. Cũng liên quan đến tranh chấp trên biển, Nhật Bản mới đây lại cáo buộc nhiều tàu hải cảnh Trung Quốc xâm phạm lãnh hải xung quanh quần đảo Senkaku, mà Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư. Cụ thể, Nhật Bản lên án 4 tàu hải cảnh Trung Quốc đã đi vào vùng biển do Tokyo kiểm soát vào sáng sớm ngày 26 tháng 6 và ở lại đó suốt nhiều giờ, thậm chí còn áp sát 4 tàu cái Nhật Bản. Sau khi lực lượng phòng vệ Nhật Bản phát cảnh báo, nhóm tàu Trung Quốc rời đi vào khoảng 11 giờ 40 sáng. Cáo buộc được đưa ra ngay trước khi Tokyo sắp thảo luận một hiệp định thương mại mới giữa các bên bao gồm Nhật Bản, Trung Quốc, Úc và ASEAN. Trực thăng bọc thép Black Hawk chở Tổng thống Colombia đã bị trúng 6 phát đạn vào ngày 25 tháng 6 ở sân bay Cúcuta. Và giờ đây, các manh mối cho thấy vũ khí của lực lượng vũ trang Venezuela ít nhiều có liên quan. Cụ thể, sau khi rà soát tại sân bay, Bộ Quốc phòng Colombia cho biết đã thu giữ được 2 vũ khí sử dụng trong vụ tấn công ở sân bay gần biên giới Colombia và Venezuela. Đó là một khẩu súng trường AK-47 và một khẩu súng FAL cỡ nòng 7,62 có dán nhãn của quân đội Venezuela. Trong số 20 bao đạn được tìm thấy xung quanh hiện trường, 14 bao đạn tương thích với khẩu FAL, 6 bao đạn còn lại tương ứng với khẩu AK-47. 5 người đang bị tạm giữ do xuất hiện ở gần sân bay, chưa rõ họ là nghi phạm hay là nhân chứng. Bộ Quốc phòng Colombia treo thưởng 800.000 đô la cho bất kỳ ai cung cấp manh mối để truy tìm thủ phạm vụ ám sát. Một báo cáo vừa được Cơ quan Tình báo Quốc gia Mỹ đưa ra vào thứ Sáu tuần trước liên quan đến các hiện tượng bay chưa xác định. Báo cáo này là kết quả của một cuộc điều tra theo yêu cầu của Quốc hội Mỹ kể từ năm 2004 liên quan đến 144 vụ phát hiện UFO. Trong đó, 80 vụ phát hiện là nhờ các thiết bị cảm biến, chẳng hạn như radar và hệ thống dò tìm vũ khí, cũng như quan sát được dễ dàng bằng mắt thường. 18 vụ việc liên quan đến chuyển động bất thường của các UFO, ví dụ khả năng duy trì sự ổn định, không bị tác động bởi gió, thậm chí di chuyển thoải mái ngược chiều gió, di chuyển nhanh bất thường và đột ngột, di chuyển mà không có dấu hiệu của thiết bị tạo lực đẩy, v.v. Dù các vụ việc bí ẩn và UFO làm dấy lên hoang mang trong dư luận, được các quan chức đánh giá là đe dọa an ninh quốc gia, thế nhưng cộng đồng tình báo Mỹ suốt nhiều năm
Chỉ giải thích được một trong số 144 vụ phát hiện UFO, đó là liên quan đến một quả bóng lớn đang bị xì hơi. Còn lại 143 vụ việc còn lại thì không có lời giải thích nào cả. Đại tá John Alexander, người từng được giao nhiệm vụ khám phá UFO khi phục vụ quân đội Mỹ thập niên năm 1980, nói với đài Fox News rằng các hiện tượng bay không xác định thuộc về một thế giới khác, nằm ngoài tầm hiểu biết của loài người với các thiết bị công nghệ hiện đại. Dù UFO là gì đi nữa, chúng phức tạp hơn nhiều so với những gì chúng ta có thể tưởng tượng. Trích lời phát biểu của ông Alexander trên đài Fox. Ông nói thêm, chúng ta còn chưa đặt câu hỏi đúng hướng, thì làm sao mà hy vọng được câu trả lời rõ ràng về UFO. Virus Nipah có khả năng lây truyền nhanh giữa người với người, gây viêm não hoặc các bệnh suy hô hấp đã được tìm thấy trên các mẫu phẩm ở loài dơi ăn quả tại Ấn Độ. Đó là kết quả của cuộc nghiên cứu của Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Ấn Độ, đồng thực hiện với Viện Virus học Quốc gia. Các nhà khoa học tìm thấy virus Nipah xuất hiện trên một loài dơi ăn quả kích cỡ trung bình và một loài dơi ăn sâu bọ có kích cỡ nhỏ ở một thị trấn phía nam thành phố Mumbai vào tháng 3 năm 2020. Sau khi phân tích mẫu máu, mẫu dịch hầu họng, mẫu dịch trực tràng của hàng chục cá thể của hai loài dơi nói trên, nhóm nhà khoa học phát hiện nhiều mẫu phẩm dương tính với virus Nipah. Virus này có thể truyền từ động vật sang người, có thể gây tử vong, từng làm bùng phát dịch liên quan đến các trang trại nuôi lợn ở Malaysia vào cuối thập niên năm 1990. Đợt đó có khoảng 265 người nhiễm bệnh, bao gồm 105 người tử vong. Tại Ấn Độ, virus Nipah từng gây nên dịch bệnh ở bang Tây Bengal vào năm 2001 và 2007, cũng như có hai đợt dịch ở bang Kerala vào năm 2018 và 2019. Virus Nipah được WHO xếp vào nhóm mầm bệnh cần được nghiên cứu khẩn cấp, bên cạnh các loại virus khác gây bệnh COVID-19, Ebola và Zika. Đó là virus Nipah không có cách chữa trị đặc hiệu, có thể lây lan nhanh sang con người thông qua động vật, trái cây mầm bệnh và lan truyền từ người qua người. Loại virus này chưa có vaccine phòng ngừa, tỷ lệ tử vong ước tính 40-75%. Cảnh sát Pháp hôm 26 tháng 6 bắt đầu điều tra vụ tai nạn nghiêm trọng trong giải đua xe Tour de France nổi tiếng xảy ra vào ngày trước đó. Một phụ nữ đã cầm tấm biển lớn với dòng chữ viết bằng tiếng Đức, cầm camera điện thoại giơ lên cao và đứng quay lưng về những cua rơ. Tay đua người Đức Tony Martin đã vướng vào tấm biển cồng kềnh, mất thăng bằng và ngã xuống, sau đó khiến hàng loạt đối thủ khác cũng phải ngã theo trên đường đua, gây ra cảnh tượng hỗn loạn nghiêm trọng. Một quan chức an ninh nói với AFP rằng sự cố chấn động trong giải đua Tour de France là một vấn đề an ninh đường bộ. Người phụ nữ gây ra tai nạn mặc áo khoác vàng, sau khi nhận ra mức độ nguy hiểm của sự việc, đã gấp tấm biển hiệu dưới cánh tay và lẫn trốn vào đám đông. Cua rơ người Đức Sasha Sitterling là người duy nhất phải rút khỏi mùa giải. 8 tay đua còn lại đều được sơ cứu khẩn cấp, điều trị các vết thương, vết bầm tím và vết cắt trước khi tiếp tục chặng đua khoảng 47 km còn lại. Ban tổ chức Tour de France đã đệ đơn kiện người phụ nữ gây tai nạn, chưa được xác định danh tính. Đại diện ban tổ chức cho biết, chúng tôi đã nhắc đi nhắc lại người hâm mộ cần hành xử đúng mực khi đến xem giải đua xe đạp, vui lòng không chụp selfie và hãy trông chừng trẻ em đi cùng mình. Người quản lý giải đua Christian Brutholm bày tỏ sự bất bình trước truyền thông Pháp. Các bạn đến đây để chứng kiến những người hùng. Nếu các bạn chỉ muốn nhìn thấy chính mình trong ảnh tự sướng, hãy ở nhà mà soi vào gương đi. Một người đàn ông bang California, Mỹ nhập viện sau khi bị cá mập trắng tấn công vào hôm 26 tháng 6. Văn phòng cảnh sát hạt San Mateo cho biết nạn nhân 35 tuổi đang bơi trên biển thì bị con cá mập dài khoảng 2 mét hay 2,5 mét cắn vào chân. Cảnh sát nói, người đàn ông đã có thể nỗ lực bơi vào bờ để tìm kiếm sự giúp đỡ. Sau vụ tấn công, người đàn ông được cho là sử dụng thiết bị hỗ trợ sự sống, rồi được chuyển đến một trung tâm điều trị tình trạng chấn thương nặng. Bãi biển bị đóng cửa sau tai nạn. Một gia đình đang chờ đợi trong tuyệt vọng ở bên ngoài tòa chung cư sụp đổ thuộc thị trấn Surfside, bang Florida. Họ đã nhận được 16 cuộc gọi từ căn nhà thuộc về ông và bà của mình. Những người nằm trong số 156 nạn nhân chưa được tìm thấy trong đống đổ nát. Cụ thể, ông bà cụ Annie và Miriam Notkin sống ở tầng 3 phía nam của tòa nhà 12 tầng và bị mắc kẹt trong vụ sập kinh hoàng vào sáng sớm thứ Năm tuần trước. Từ hôm đó đến nay, anh Jack, cháu trai của ông bà cụ, cho biết gia đình đã nhận được 16 cuộc gọi từ chiếc điện thoại bàn mà ông bà vẫn đặt bên cạnh giường ngủ. Chúng tôi cố gắng lắng nghe xem chuyện gì xảy ra ở bên trong. Chúng tôi tìm kiếm những câu trả lời, trích lời anh Jack cho biết. Các cuộc gọi đều không có tiếng người mà chỉ là sự im lặng đến ám ảnh. Anh Jack cho biết, cả gia đình chúng tôi ngồi cùng nhau trong phòng khách, bị sốc nặng. Chúng tôi đã bắt điện thoại và lắng nghe, nhưng đầu dây bên kia chìm trong sự tĩnh lặng. Và kể từ tối thứ Sáu, gia đình anh Jack không nhận thêm cuộc gọi nào nữa từ ông bà của mình. Đến sáng Chủ nhật theo giờ địa phương, giới chức báo cáo số người tử vong tăng lên 9, còn 152 người mất tích.
Thị trưởng của Subside, ông Charles Buckhead, nói rằng đội cứu hộ không gặp vấn đề về nhân lực, họ gặp vấn đề về vận may. Thời gian đang trôi nhanh và hy vọng đang tắt dần. Bộ Y tế Nhật Bản vừa nhận báo cáo về gần 140 sai phạm trên toàn quốc liên quan đến chủng ngừa COVID-19, bao gồm việc tái sử dụng các ống xi lanh. Cụ thể, trong số 23 triệu liều vaccine tiêm ngừa COVID-19 được phân phối từ ngày 16 tháng 6, Bộ Y tế Nhật Bản ghi nhận 139 sai phạm, bao gồm 2 trường hợp tiêm sai thời gian quy định giữa 2 liều, hoặc chỉ tiêm nhầm nước muối thay vì vaccine. 70 trường hợp có thể gây ra hậu quả của sức khỏe nghiêm trọng, bao gồm dùng lại ống xi lanh hoặc tiêm vaccine đã hết hạn sử dụng. Trong 70 sai phạm này, bao gồm 25 trường hợp có thể dẫn đến nguy cơ nhiễm trùng máu. Bộ Y tế Nhật Bản kêu gọi chính quyền địa phương điều tra, báo cáo mọi sai phạm và có biện pháp ngăn chặn xử lý kịp thời. Nepal đang chống chọi với làn sóng dịch COVID-19 bùng phát cùng thời điểm với mùa mưa lũ hoành hành nghiêm trọng nhất trong những năm gần đây. Mỗi năm, Nepal đều hứng chịu lũ quét và sạt lở trong mùa mưa, gây thiệt hại lớn về nhân mạng và tổn thất đáng kể cho nền kinh tế phụ thuộc vào nông nghiệp. Thế nhưng, thảm kịch đang tồi tệ hơn trong năm 2021. Bộ Nội vụ Nepal cho biết ít nhất 16 người tử vong, 11 người bị thương, 30 người mất tích và hàng trăm người mất nhà cửa do mưa lũ và sạt lở. Nepal, quốc gia có chung hơn 1.800 km đường biên giới với 5 bang của Ấn Độ và đang chứng kiến đợt bùng phát dịch thứ hai nghiêm trọng từ tháng 5. Trước đó, hàng ngàn lao động nhập cư người Nepal ở Ấn Độ đã tháo chạy về nước khi cơn sóng thần COVID-19 càn quét, từ đó làm lan truyền virus đến quốc gia trên dãy Himalaya. Nepal hiện có hơn 633.000 ca nhiễm COVID-19, bao gồm hơn 9.000 người đã tử vong. Hàng ngàn người Anh vào hôm 27 tháng 6 đã tập trung trước một cơ sở của đài BBC để biểu tình đòi quyền tự do vũ hội, chống lại các biện pháp hạn chế biểu diễn nhạc sống và việc dời lại kế hoạch tái mở cửa toàn ngành dịch vụ ăn uống, giải trí của chính phủ. Các DJ đã trình diễn trong cuộc tuần hành đi qua trung tâm ở thủ đô London và quảng trường Quốc hội. Tổ chức tập hợp những người biểu tình này có tên là Cứu lấy sân khấu của chúng ta. Đám đông cho rằng quy định hà khắc chống Covid-19 của nước Anh đang bức tử nền kinh tế ban đêm. Nhiều người tham gia tuần hành đã không đeo khẩu trang. Họ cầm các tấm biển như I Wanna Dance With Somebody và The Show Must Go On, tên của các bài hát nổi tiếng và cũng là các thông điệp kêu gọi chính phủ cho phép nối lại các hoạt động ca múa nhạc hàng đêm. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị đón xem.